Quỳnh Trâm and Nguyễn. Okay, we continue the case, and when I don't know when the internet can just play hours. Okay, chúng ta tiếp tục cái câu chuyện lúc nãy, đó là khi mà người chuyên chở người ta ký cái vận đơn sạch và backdated thì có những cái trách nhiệm pháp lý nào liên quan. Thì cô nhắc lại chút xíu, đó là nếu như mà the consignee at the port upload the discharging the cargo, the consignee claim that there are 100 cars and clean on board means you receive 100 cars. The carrier received 100 cars, and when delivery just 93. So the carrier has to pay for the loss, okay, for the 7 car loss. Then he can he use letter of indemnity that he can be free of less responsibility? So no. Letter of indemnity is the commitment from the shipper to the carrier. So he has to bring back the letter of indemnity to ask for the claim from the shipper. And it may take a lot of time because it's like the commitment between a company and to a company, or company so it's not a contract. So you cannot bring that to the economics law. You cannot bring that to the economic international maritime court, just in the civil law, civil court. Okay. Okay. I feel so big. Sorry. Just out and in. Okay. So the responsibility, okay, the responsibility is still in the carrier. So he has to pay for the 7 car loss, and he has to use letter of indemnity and claim the shipper. And as we say, the letter of indemnity is not enforceable in law. It means it's not enforceable in international maritime law, but you can do it. You can claim the shipper. Is the carrier still can claim the shipper, but it takes a lot of time, which is commitment. Okay. Thế thì về mặt pháp lý đó thì thế này, thằng carrier thì vẫn phải bồi cho thằng consignee nếu thằng consignee đòi thằng carrier bồi thường, do là ông nhận là 100 cái mà ông lại giao có 93 cái thì ông vẫn phải bồi 7 cái. Sau đó thì lúc đó carrier không thể dùng cái letter of indemnity nói rằng là tôi không chịu trách nhiệm, mà lúc đó letter of indemnity không có giá trị ở tòa hàng hải, không có giá trị ở luật trong thương mại quốc tế. Tuy nhiên thì các bạn vẫn thấy rằng nó là một cái commitment, nó là một cái thư đảm bảo sẽ bồi thường từ shipper cho carrier, cho master. Cho nên giống như chúng ta, cô viết giấy vay nợ của em thì sau này em đòi cô ở đâu? Nếu không có hợp đồng đàng hoàng, không ra tòa kinh tế em đòi cô được, em ra tòa dân sự, đúng không? Có nghĩa là thỏa thuận giữa hai bên. Cho nên cái này nó đòi ở tòa dân sự. Thì em biết là cái dân sự thì nó không có tính cưỡng chế như các cái tòa khác, cho nên là đòi nó hơi mất thời gian. Chính vì vậy cô nói rằng, các bạn nói rằng là về mặt legal, về mặt pháp lý chúng ta nói là no. Đúng rồi, thì the new customer, nếu mà khách hàng là mới, new customer hay là khách hàng nhỏ lẻ mới thì chúng ta chưa bao giờ làm ăn thì carrier should say no. It's like the VIP customer, or like nếu mà là những cái khách hàng, the customer is the very, we have a long history, we have a long relationship with the customer, you can do that. Okay, so for business.
So today we back to something about the signing bill of lading a little bit, and we do the international rules. Okay, so last time we talk about there are two kinds bill of lading. We say on board bill of lading and receive for shipment bill of lading. Cô ơi, có bao giờ shipper không chịu trách nhiệm từ chối loi không cô? Thư yes, họ được họ không chịu trách nhiệm, có nghĩa là ra tòa thì cái tòa dân sự đó, em biết là cái tòa dân sự nó mang tính thỏa thuận thư, so nó bảo nó không chịu bồi hoặc là nó hứa hẹn bồi, nhưng mà cái đấy nó không có tính cưỡng chế cho nên bồi được thì rất là còn lâu. Tuy là nó cũng là thì nó chỉ mang tính thỏa thuận giữa hai bên thôi, nó không phải là hợp đồng, chứ không mang ra tòa kinh tế được. Ok, back to the when the bill of lading is issued, and there are two cases. That one is when we say receipt for shipment or receipt, and the second case is when the cargo is really loaded on board. We say ship on board or on board bill of lading. And when the bill of lading is backdated and predated, when the cargo is loaded on board, and when they want to the bill of lading to go with the requirement of the letter the letter of credit, so they will ask the master to sign the bill of lading by date or predate. So in fact, for legal, again, no signature, no signing. Okay, a lot of responsibility arising from that, but for business, yes, it depends. We move to the next, that is signing bills of lading. And bill of lading is usually prepared by shipper or and charterers agent. So okay, again, prepared by shippers or charterers agent. Prepare, not sign. Okay, vậy thì vận đơn á, thì why là nó là prepare bởi shipper, because it's all about the information about the packages. So the information will be supplied, prepared by the shipper. Okay, the master check the cargo details, including description, apparent condition, quantity, and it should be in accordance with MET's receipt, or we say master receipt or MET's receipt, plus vessel's name, load, discharging port, date of shipment, and whether freight is paid or not. Okay, so again, the master check the cargo first. Okay, the description, because the description will be given by the shipper, apparent condition and the quantity, and before signing the master the bill of lading, he based on the MET's receipt. MET's receipt is translated into Vietnamese is biên lai thuyền phó, MET's receipts. So at when cargo is when we load the cargo, the cargo is loaded on board, they have the master, they have MET's receipt, biên lai thuyền phó, có nghĩa là có một cái ông đi theo dõi toàn bộ quá trình xếp hàng lên tàu, ông nốt hết lại, trong cái đó nó gọi là biên lai thuyền phó. Và cái biên lai thuyền phó đấy là chủ hàng sẽ có, shipper sẽ có người đi cùng. Thông thường chủ hàng chúng ta cử một người đi cùng để xem cái biên lai thuyền phó đấy nó có vấn đề gì, bởi vì từ cái biên lai thuyền phó đấy nó sẽ issue bill of lading dựa vào cái thông tin trên biên lai thuyền phó đấy nó ghi. So that is the problem. Okay, master must never sign a bill of lading which contains information which he knows to be untrue. If he does, then he will be a party of fraud, and the ship owner or carrier can be liable. So master sign, carrier is liable. Okay, ship owner is liable, can be liable, carrier will be liable. Ông thuyền trưởng ông ký sai, ông thuyền trưởng là đại diện cho người chuyên chở, cho nên là mình kiện người chuyên chở, ký là ông thuyền trưởng, đúng không? As master, as agent, nhưng mình kiện carrier bởi vì nó trên đại diện thay mặt cho người chuyên chở. So bill of lading will have exercise later when we learn about the container. So we can have some legal functions for bill of lading, how to sign bill of lading, ties for bill of lading, and we move to the next. That you say when we say, okay, question.
Shippers, charterers demands a clean bill of lading. So if the bill of lading is closed, we say dirty bill of lading. The shipper may be unable to sell the goods in transit by endorsing an ordered bill of lading, or he will be unable to draw on the purchaser consignee's buying letter but credit, no payment. Okay, cannot get the payment. So shipper or charterer may offer a letter of indemnity against any claim arising. So that's the question last time. Problem one, the letter of indemnity of shipper worth more than $2, and or is the letter of indemnity enforceable in law? So today you can answer that questions already. Okay. You move to the next. Okay, here. Carrier's liability for cargo damage. Historically, common carriers faced with strict liability to transport cargo safely to named destination. So common law exceptions included only act of God, public enemies, and inherent vice. Okay, common law first. So the common carriers. So common law exceptions, loại trừ trong common law cho người chuyên chở. Đó, là chỉ có act of God là thiên tai và những thế lực thù địch thôi. Và inherent vice, we say inherent vice in Vietnamese we say nội tỳ. Inherent vice is all the fault inside belong to the nature of the cargo. Những cái nội tỳ là những cái thuộc về bản chất của hàng hóa. Ví dụ chúng ta chuyên chở hàng hóa là rau củ quả tươi sống, thì qua một cái giai đoạn sinh học nhất định nó sẽ bị hư hỏng, không làm gì, không tác động gì. Cô không có ăn chơi nhảy múa gì, không có dùng những cái chất gì, nhưng mà đến tuổi già rồi thì tự động nó các giống mình bảo tự nhiên sao tôi lại bị thoái hóa khớp xương, không có làm gì ngồi không à, thoái hóa khớp xương do già. Okay, so they say inherent vice, nội tỳ belongs to the nature of the object, bản chất của đối tượng, cho nên là không ai làm gì nó cũng hỏng, nó do bản chất bên trong của đối tượng. So ví dụ như xăng dầu ở một số nhiệt độ nhất định tự nó sẽ có khả năng bốc cháy, thì cái đấy nó gọi là inherent vice. Okay, during the 19th century, the concept of freedom of contract produced carrier terms which excluded the common law obligations and even negligence in care of the cargo. 19th, banks and shippers lobby in the U.S. to the Harder Act 1893 and an equivalent, the Hay Rules 1922. So see here, that is Hay Rules 1922. Chúng ta đã có bản quy tắc Hayes năm 1924 cô đã gửi, đúng không ạ? Thì đây có nghĩa là nó nói về cái lịch sử về carrier. Carrier phải chịu trách nhiệm đối với những hàng hóa bị hư hỏng như thế nào. Thì đầu tiên là carrier chỉ chịu được miễn trách trong trường hợp là thiên tai, act of God, public enemies và inherent vice. Sau đó thì đến trong thế kỷ 19 thì cái thuật ngữ về freedom of contract thì đã which excluded the common law obligation and even neglected in care of the cargo, thì lại loại trừ cho rất là nhiều trách nhiệm, nghĩa vụ cho người chuyên chở, thậm chí là đến việc là sơ suất trong cái việc chăm sóc hàng hóa cũng exclusion luôn. Đó, sau đó thì bank, và sau đó có nghĩa là loại trừ hết trách nhiệm, free hết cho người, excluded hết cho người chuyên chở. Sau đó thì đến như vậy thì cái chủ hàng nó sẽ rất là đau khổ, đúng? Cho nên banks and shippers lobby in the US to have the act. Have the act is like marine law and its European equivalent, the Hay Rules 1922. Okay. So look at this. In our subject, you learn 3 rules related to carries of goods by sea, and it is very popularly used in all over the world. So you may have this in your another course name, another subject named Law Apply in International Trade. Các bạn có thể sẽ gặp lại cái phần luật này ở cái phần luật công ước quốc tế này ở môn luật. Tuy nhiên thì ở môn mình thì nó cũng được coi là một trong những cái phần hard part,
những cái kiến thức khá là cơ bản. Bởi vì khi bây giờ em đã biết được rồi thỏa thuận giữa shipper, những người thuê tàu, hoặc charterer and the carrier or the ship owner. So what is the responsibility? What is the obligation of the carrier or the ship owner? Okay, under a charter party or under a bill of lading, what is their obligation? What are exclusion? What is the limitation? Vậy thì họ chịu carrier chịu trong quá trình chuyên chở, trường hợp nào thì họ được miễn trách, và giới hạn trách nhiệm có nghĩa là nếu họ làm mất hàng của mình thì họ phải bồi thường bao nhiêu tiền, thì cái mình là chủ hàng, mình là importer, exporter, mình thuê tàu, thuê phương tiện vận tải, thì mình phải biết được rằng là họ chịu trách nhiệm gì, họ được miễn trách trong trường hợp nào để mình mới đi claim họ, đúng không ạ? So that's all about the Hay Visby and Hamburg rules. So we will try to finish today about the Hay rules 1922, or intended to define the basic obligation of the carrier and prescribe the maximum protection to which he could be entitled by insertions of exceptions and limitation clauses. Okay, có nghĩa là cũng maximum protection cái ông carrier bằng cách là đưa rất nhiều những cái exception, exclusion, đưa rất nhiều những cái trường hợp miễn trách, và cái limitation clause, cái limitation trong hay rules của người chuyên chở rất thấp chút xíu nữa, thì như thế nào chúng ta sẽ discuss in the next. Okay, so the full name of Hay rules 1922 as the name is Bruxelles International Conventions for Unification some certain rules related to bill of lading. Có nghĩa là cái tên đầy đủ của cái công ước này, các bạn có thể search ngay là Hay Rules 1924, có tên đầy đủ của nó là Công ước Bruxelles ký tại Bruxelles của Bỉ, Bruxelles Convention, Công ước Bruxelles Conventions for Unification some certain rules related to bill of lading, là công ước Bruxelles nhằm thống nhất một số quy tắc liên quan đến vật đơn đường biển. Okay. Thế thì and the next after in 1968 amendment is amended. They based on the Hay rules and amend Hay Visby. So in fact we say Visby is okay, or we say Hay Visby 1968, and it was enforced in 1977. My age developed later to improve the Hay rules and reduce ambiguity. Currently ratified by 29 countries, including UK as COSA. 1971, and in many common law jurisdictions, including Hong Kong and Singapore. Oh, we have less than 1 minute. I don't know why. Rất là khao khát được dậy mà nó lại cứ một lúc nó lại giờ hơi thế này. Okay. Hamburg Rules 1978, enforced in 1992, developed by UNICEF, currently ratified by 26 countries, but only 5% of world trade. Tell me, has Vietnam ratified any rules of those? Việt Nam đã ratify cái rules nào trong những rules này hay chưa? Rules nào? Okay, no rules.